cả các em. Hôm nay thì chị Camber sẽ hướng dẫn các em làm Squishy Doraemon. Chị chưa có làm xong, chị đang phơi ở ngoài đó. Bây giờ tối rồi, bây giờ chị sẽ lấy vô làm tiếp nha. Những em nào chưa là thành viên của Đại Thành Camber thì các em hãy nhanh tay bấm nút subscribe để trở thành Ly Camber tí hon. Ok, bây giờ chị sẽ dẫn các em ra ngoài đó để lấy cái Squishy vô nha. Hôm nay anh Abdi là người quay phim cho chị. Ok, đi thôi. I can't even see myself. Chị phơi ngoài này nè các em. Okay, let's go in the room. Let's go in the room. Oh, I thought something happened. It's not dry yet. Okay, cool. Các em ơi, nó chưa có khô. Vậy thì chị sẽ không làm được. Ngày mai chị sẽ làm tiếp thôi. Nó chưa có khô nên tay chị bị dính nè. Ok. Nguyên liệu mà chúng ta cần đó chính là bông mút nha. Chị thì dùng bông mút ghi nhớ này. Bông mút này chị nói rất là nhiều trong những video trước rồi. Đây là bông mút ghi nhớ hay còn gọi là memory foam. Chị lấy cho một cái gói ra. Chị biết là những em nào mà xem những cái video của chị thì biết rồi, tại video nào thì chị cũng nói. Nhưng mà có rất là nhiều em vừa mới xem cho nên chị phải nói thôi. Cái này là chị mua ở Mỹ, ở siêu thị nào cũng có bán cả các em. Nếu mà các em muốn xem chị làm những cái bông mút khác thì các em vào channel của chị để xem nha. Chị có sử dụng những cái bông mút khác nữa. Để làm Doraemon thì đầu tiên là chúng ta sẽ cắt bông mút ra thành một cái khối tròn. Có nhiều em muốn chị làm bằng bông mút lau bảng nhưng mà ở bên Mỹ thì chị không có thấy bán bông mút lau bảng. Bây giờ thì người ta không có dùng phấn ở trong trường nữa các em, người ta dùng marker nên không có bông mút lau bảng. Để hôm nào chị đi tìm thử xem coi có không, nhưng mà chị đi shopping rất là nhiều và chị chưa bao giờ thấy cả. Chị chỉ thấy bông mút rửa xe thôi. Và chị có làm cả bông mút rửa chén nữa. Sau khi đã có một cái khối tròn thì bây giờ chúng ta sẽ cắt cho nó mịn hơn một tí nha. Bây giờ nó cũng vẫn chưa có tròn lắm nè. Để cắt cho nó tròn hơn thì chúng ta dùng một cái vật gì đó hình tròn, rồi kẻ theo và cắt theo. Như thế thì chúng ta sẽ có một cái khối tròn hơn. Bé Kem đang ăn cắp cái Squishy của chị này các em. Squishy này hồi bữa chị làm bằng 3 loại bông mút khác nhau đó. Phải không ta? Yeah, đúng rồi.
và 3 cách tô màu khác nhau nữa. Các em vào channel của chị để xem cái video đó nha. Rồi sau khi có một khối tròn rồi thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu vẽ mặt Doraemon. Chúng ta sẽ dùng một cái vật gì đó hình tròn và vẽ thêm một cái hình tròn. Ở trên thì chúng ta chừa khoảng trống nhiều hơn là ở phía bên dưới. Và hai phần hai bên thì là hai khoảng trống bằng nhau. Chúng ta sẽ chấm một cái chấm ở giữa để vẽ hai con mắt cho nó đều nhau đó các em. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nối hai phần lại với nhau. Chị muốn hướng dẫn rất là chi tiết để các em có thể làm theo dễ dàng hơn. Rồi bây giờ thì chị sẽ làm màu để tô squishy của chúng ta nha. Chị dùng công thức là 1 phần keo sữa và 2 phần kem cạo râu. Nếu mà các em muốn biết những cách làm khác thì các em vào channel của chị có hướng dẫn những cách làm khác đó. Và đối với những em nào mà chưa biết hay là lần đầu tiên xem video của chị thì các em có thể thay thế kem cạo râu bằng sữa dưỡng thể nha. Và có nhiều bạn cũng thay thế kem cạo râu bằng phấn thoa em bé nhưng mà nó hơi lâu khô một tí. Công thức đó thì không có mịn bằng công thức keo sữa và kem cạo râu, cho nên chị luôn sử dụng công thức keo sữa và kem cạo râu. Các em có thể mua những nguyên liệu đó ở nhà sách nha. Nhà sách hay là tiệm tạp hóa gì cũng có bán. Chúng ta chỉ tô cái phần ở ngoài thôi, cái phần mặt thì chúng ta giữ cho nó màu trắng. Sau khi khô thì chị sẽ tiếp tục sơn thêm một lớp nữa để cho nó mịn hơn. Lớp thứ hai thì chị luôn pha thêm một tí màu để cho nó đậm hơn là lớp thứ nhất. Chị phơi cũng khoảng vài tiếng đó các em nó mới khô. Tùy theo thời tiết ở ngoài nữa. Các em có thể sử dụng máy sấy tóc nhưng mà dùng máy sấy tóc thì nó không có được mềm bằng. Ở cái phần ở phía bên trong thì nó màu trắng sẵn rồi, nhưng mà chị muốn cho nó mịn hơn một tí và trắng hơn một tí nên chị sẽ tô màu trắng ở bên trong. Bây giờ phần ở bên trong nó hơi khô rồi nè, nó khô, chưa có khô cho lắm nhưng mà chị không có nhiều thời gian cho nên chị sẽ vẽ lên luôn. Nếu mà các em muốn cho nó không có bị lem thì chúng ta chờ nó thật khô nha. Tại vì khi nó chưa khô lắm mà các em vẽ thì nó sẽ có những cái lỗ đó và rất là khó vẽ như chị hiện nay. Để vẽ gương mặt mèo máy Doraemon thì đầu tiên chị sẽ dùng màu đen để kẻ viền. Và sau đó thì chị sẽ vẽ cái mũi ngay ở giữa và dưới hai con mắt. Rồi bây giờ chị sẽ vẽ cái miệng nha. Chị muốn hướng dẫn các em vẽ cái miệng cho nó đều, cho nên chị sẽ lấy một cái ly. Rồi sau đó chúng ta sẽ dùng viết để kẻ theo. Như thế thì chúng ta sẽ có một đường bằng hơn và thẳng hơn. Nó không có bị méo mó như là chúng ta không có sử dụng cái ly. Bây giờ chúng ta sẽ kẻ xuống và nối lại với nhau nha. Bây giờ thì chị sẽ vẽ hai con mắt nè. Khi mà vẽ hai con mắt thì chúng ta chừa một tí màu trắng ở trong. Rồi bây giờ là đến phần tô màu. Cái mũi thì chị sẽ tô màu đỏ.
màu đỏ này nó hơi hồng. Và chúng ta cũng sẽ chừa một cái lỗ nhỏ ở phía bên trong. Bây giờ chị sẽ kẻ một đường thẳng xuống nè. Nếu các em vẽ không rành thì các em cũng có thể dùng thước. Nếu mà các em muốn vẽ râu cho nó đều hơn thì các em hãy dùng một cây tăm xỉa răng và làm theo như chị nè. Như thế này thì sẽ nhanh hơn và dễ hơn. Rồi bây giờ chị sẽ vẽ cái lưỡi nha. Vẽ cái lưỡi thì giống như là trái tim vậy đó các em. Rất là đơn giản. Chị rất là hay vẽ tranh cho nên việc vẽ đối với chị thì không có khó. Nhưng mà các em nào mà ít vẽ tranh thì các em tập vẽ nhiều thì sẽ dễ hơn. Bây giờ thì chị sẽ tô vào ở phía bên trong. Còn cái phần lưỡi thì chị sẽ tô màu hồng nhạt hơn. Rồi hết phần này là xong rồi đó các em. Chúng ta đã có một cái hình mặt người máy, mèo máy Doraemon rất là dễ thương. Và sau đó chị sẽ chơi thử cho các em xem luôn nha. Các em đừng quên cho anh đi một like vì đã giúp chị quay phim nha. Chị Kimber cảm ơn các em đã dành thời gian để theo dõi video làm squishy của chị. Nếu mà các em muốn chị làm squishy nào tiếp theo thì các em hãy để dưới comment ở dưới cho chị biết là chị phải làm squishy nào tiếp theo nha. Và nếu các em được nhiều like thì chị sẽ làm squishy đó. Ok, các em nhớ cho chị Kimber một like thật to nha. Ok, bye bye, yêu các em rất là nhiều.